Ủa, ủa. Mà nó dí theo tới thuyền luôn. Ừ, dí theo tới tiền táp. Anh đánh mồi nổi. Bóp. Măng. Phóng lên bờ nè, phóng lên bờ nè. Chưa đâu. Thấy không? Khó lấy con măng lắm. Anh tính nhấc nó lên bờ luôn cho nó hướng nó thẳng, nó nhảy lên bờ luôn mà nó không nhảy. Phê rồi, vậy là phê rồi. Đánh đi. Trời ơi, ôi, vậy cái quất bóp là được. Santo đồ. Không, cá cũ.